Xin chào các bạn. Đây là những bước, những quy trình mà tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn sau đây để phục hồi một chiếc ắc quy hay gọi là cái bình. Các bạn hãy xem video cho thật kỹ và đừng bỏ lỡ một chi tiết nào nhé. Vì đây là những kỹ thuật mà tôi đã nghiên cứu nên và đã thí nghiệm cho các bạn xem nó có thật sự hiệu quả 100% hay không. Từ một chiếc ắc quy đã bị hư, tổn thương rất nặng và nó trở thành một chiếc ắc quy tuyệt vời. Phải đảm bảo rằng chiếc ắc quy của bạn đã hư hoàn toàn, không còn một tí điện nào nha. Một chiếc ắc quy đã bị lâu năm không xài, ở mức điện tối thiểu nó sẽ không còn nạp xả được nữa. Và những loại ắc quy của bạn đang cần phục hồi đó là ắc quy không xả được nữa, thì các bạn sẽ làm những phương pháp như thế này. Về cơ bản, ắc quy cũng giống như là một cái tụ điện, cũng nạp xả, phóng điện ra, nhưng tụ điện làm việc với một mức độ cao hơn, nạp xả, phóng điện rất nhanh, còn ắc quy thì chậm hơn. Và sau này chúng ta thấy được một phiên bản của ắc quy đó là siêu tụ. Nó có thể nạp xả nhanh gấp hàng trăm lần. Với ứng dụng tuyệt vời của siêu tụ hiện nay, nó có thể ứng dụng vào hàng không, ô tô và điện thoại di động, laptop. Những đồ dùng cần phải một năng lượng dự trữ rất cao thì siêu tụ làm việc điều đó. Chúng ta có thể cắm điện vào và rút điện ra là có thể nạp đầy tụ và dùng hàng giờ. Một ắc quy đã bị hư, các bạn phải làm sao xả hết điện trong tụ ắc quy này bằng cách chập cho nó hết điện. Nhớ một điều, ắc quy phải không còn điện trong bình. Ở video này có hai thí nghiệm. Một thí nghiệm ban đầu là các bạn kẹp nguồn vào, que đỏ ở bên trừ và que đen ở bên cộng. Các bạn đảo cực nó lại. Thí nghiệm này là thí nghiệm ban đầu để cho các bạn so sánh được. Và thí nghiệm sau cùng đó là thí nghiệm quyết định để cho chiếc ắc quy của bạn trở lại phục hồi trên 7 đến 80%. Đầu tiên, các bạn dùng sạc để cấp nguồn cho ắc quy của bạn. Nhưng nhớ hãy đảo cực với nhau, cộng thành trừ và trừ thành cộng. Bạn sạc ắc quy của bạn cho đến khoảng 3 đến 4 giờ, sao cho ắc quy của bạn nóng dần lên. Chú ý, các bạn hãy mở nắp bình ra và lấy những chiếc nắp đậy ở bên trong cho hơi không khí ở bên trong thoát ra. Các bạn đừng gờ màn hình, hãy làm từng bước như tôi. Có thế bạn mới phục hồi được cái bình cũ của bạn đã bị hư. Còn không, một chú ý khá quan trọng là các bạn phải vệ sinh bình sao cho không còn bụi ở bên trong. Nhớ cộng qua trừ và trừ qua cộng từ máy nạp cấp vào bình ắc quy. Lúc này ắc quy không còn như lúc ban đầu nữa. Chúng ta dùng biện pháp này mà nhà sản xuất cũng phải bó tay. Bạn sạc với dòng khoảng 3A đến 5A. Điện thế từ 13V cho tới
17V. Lúc này bạn thấy ắc quy của bạn đã ăn dòng. Ăn dòng có nghĩa là nó đang tiếp nhận dòng điện từ bên sạc nguồn cấp vào cho nó. Lúc này ắc quy dần dần ấm lên. Sau 3 giờ sạc liên tiếp, ta nhận được giá trị bình ắc quy của bạn đã được 10V. Và bắt đầu nó sụt áp từ từ. Đèn led thì sáng, motor 20W thì không hoạt động. Tại sao? Lý do? Ôi, bình ắc quy của bạn đã được phục hồi mới có 30% thôi. Để ắc quy hư được phục hồi 100% hoặc là 80% thì các bạn phải làm những biện pháp sau đây. Các bạn đừng rời màn hình, hãy xem tiếp thí nghiệm này nhé. Ắc quy của chúng ta đã được phục hồi khoảng 30%, chỉ thắp được đèn led. Thí nghiệm cuối cùng sẽ quyết định ắc quy của bạn. Đây là axit sulfuric pha loãng. Bạn có thể mua ở tiệm điện bất kỳ. Bơm đầy dung dịch vào ắc quy. Bạn đừng rời màn hình, công đoạn này rất là chú ý. Bạn xúc, bạn bơm và xúc sao cho áp lực của dung dịch làm bắn đi những cái bụi bặm và những cái oxy hóa bên trong. Xúc rửa thật sạch và cho dung dịch mới vào. Để cho bình ắc quy nằm yên sau 1 giờ, sau đó đem sạc. Bình sẽ sôi nước lên và bạn sẽ châm thêm dung dịch. Hút dung dịch trong bình ra còn 80%. Nhớ đậy nắp bình lại sao cho thật chặt và thật cứng.
Để ắc quy của bạn bị hư, phục hồi lại từ 60 đến 80%, bạn phải tuân thủ theo những phương pháp sau đây. Thứ nhất, bạn phải xả điện ra thật kỹ, thật sạch và không còn số bo nào trong bình ắc quy. Thứ hai, bạn phải dùng dung dịch axit sulfuric rửa súc sao cho thật sạch những oxy hóa ở trong bình. Thứ ba, bạn phải châm nước mới axit sulfuric pha loãng vào trong bình và nạp bình ngược cực từ âm sang dương và từ dương sang âm. Tiếp sau đó là bạn dùng biện pháp sạc dòng cao từ 5A. Sau đó sạc từ 9 đến 10 tiếng, bình ắc quy của bạn sẽ trở lại bình thường. Bạn hãy share cho nhiều người cùng xem và thực hiện. Đừng quên cho tôi một động lực để làm video hay hơn bằng cách like và đăng ký kênh, bấm vào cái chuông thông báo ở bên cạnh sao cho bật tất cả. Các bạn xem video thấy phụ đề che khuất màn hình, các bạn hãy bấm vào màn hình và bấm mất đi chữ cờ, các bạn sẽ xem rõ ràng hơn.